Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 11 tháng 11 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Không chỉ dàn chiến cơ liên hồi vây kín vùng trời Đài Loan ngày qua ngày để gửi thông điệp răn đe, đồng thời làm kiệt quệ sức lực của hòn đảo. Trong một báo cáo mới nhất, Trung Quốc còn có những động thái tăng cường thu thập thông tin tình báo nhằm vào Đài Loan. Trước sức ép từ Trung Quốc, thế nhưng các nước trên thế giới lại không hề có ý định cô lập hòn đảo này. Đơn cử là chuyến thăm đột ngột của các nghị sĩ Mỹ đến Đài Loan chưa kịp khiến Trung Quốc nguôi giận, thì cựu Thủ tướng Shinzo Abe của Nhật lại vừa lên kế hoạch thăm Đài Loan. Nói riêng về Nhật Bản, quốc gia này hết sức lo ngại về các hoạt động quân sự ngày càng tăng của Trung Quốc. Trong cuộc đối đầu khốc liệt của hai chiến tuyến Mỹ-Trung, ứng cử viên Tổng thống Hàn Quốc lại mạnh mẽ tuyên bố sẽ không mắc kẹt giữa bất kỳ nước nào. Những diễn biến thời sự quốc tế đáng chú ý khác trên thế giới. Phát hiện máy bay trinh sát Mỹ áp sát biên giới Nga. Nga cử máy bay ném bom giúp Belarus tuần tra dòng người di cư. Tuần Dương Hàm mang tên lửa dẫn đường Nga sẽ mở rộng hoạt động trên Thái Bình Dương. Giới chức EU cảnh báo châu Âu đang gặp nguy hiểm. Bọt trắng độc hại phủ kín sông ở thủ đô New Delhi, nguồn cấp nước bị đứt gãy. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 11 tháng 11 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Theo báo cáo phòng vệ 2021 mới được công bố vào ngày 9 tháng 11 bằng cả tiếng Trung và tiếng Anh của Đài Loan, Trung Quốc đang tăng cường khả năng thu thập thông tin tình báo nhằm vào Đài Loan và điều đó được cho là đe dọa đến hòn đảo này. Được biết, đây là lần đầu tiên báo cáo 2 năm một lần được phát hành bằng cả hai ngôn ngữ cùng một lúc, một sự khác biệt so với thông lệ trước đó. Cụ thể, nội dung bản báo cáo cho biết các hành động do thám bao gồm việc Trung Quốc sử dụng các tàu thu thập thông tin tình báo ở eo biển Đài Loan, đồng thời tiết lộ lực lượng hỗ trợ chiến lược của quân đội Trung Quốc có năng lực tác chiến rất đáng gờm, với nhiệm vụ chính là hỗ trợ các binh chủng khác thực hiện các cuộc tấn công xa bờ và các cuộc tấn công chính xác bằng tên lửa đạn đạo và phòng thủ vùng trời. Bên cạnh đó, báo cáo còn nhắc tới việc Bắc Kinh đang gấp rút hoàn thành việc triển khai hệ thống vệ tinh Bắc斗 3, một đối thủ cho hệ thống GPS của Mỹ. Tài liệu này cũng đề cập đến việc Trung Quốc đang đẩy nhanh triển khai các vệ tinh liên lạc và trinh sát dòng CP và Tenton có khả năng cung cấp hình ảnh độ phân giải cao và sẽ củng cố vị thế tối cao của nước này trong lĩnh vực không gian và điện tử. Điều này lặp lại với nội dung trong báo cáo sức mạnh quân sự Trung Quốc gần đây của Lầu Năm Góc, trong đó cho biết đội vệ tinh do thám và viễn thám của Bắc Kinh ước tính lên tới khoảng 200 chiếc, tăng từ hơn 80 trong báo cáo năm ngoái. Các vệ tinh này là một phần của một loạt các biện pháp mà Trung Quốc đang thực hiện để tăng cường khả năng thu thập thông tin tình báo của họ trong nhiều lĩnh vực mà Đài Loan là mục tiêu chính. Các biện pháp khác bao gồm các cuộc tấn công mạnh nhằm đánh cắp dữ liệu cũng như các cuộc tuần tra bất thường của máy bay trinh sát cũng như UAV, theo báo cáo của Đài Loan. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, bản chất giám sát của các chuyến bay này bao gồm cảnh báo sớm trên không, tác chiến điện tử, tuần tra hàng hải và máy bay tình báo tín hiệu. Trong lúc các nghị sĩ Mỹ ghé thăm Đài Loan khiến hòn đảo này lại rơi vào tầm ngắm thịnh nộ của Trung Quốc, thì một thông tin đáng chú ý khác lại tiếp tục châm dầu vào lửa. Theo đó, cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đang có kế hoạch thăm Đài Loan vào năm tới. Được biết, chuyến đi này còn có khả năng là một động thái kiểm tra tân Thủ tướng Fumio Kishida và Bộ trưởng Ngoại giao Hayashi Yoshimasa. Các báo cáo cho biết hôm thứ Tư ngày 10 tháng 11. Ông Kishida và đặc biệt là ông Hayashi thường được mô tả là nghiêng về Trung Quốc hơn là về Đài Loan, tờ Daily Shincho của Nhật Bản đưa tin. Theo báo cáo của CNA, cựu Thủ tướng Abe và anh trai của ông, Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi, là những nhân vật hàng đầu thuộc phe ủng hộ Đài Loan của Đảng Dân Chủ Tự Do LDP Cầm quyền. Đây không phải là chuyến đi đầu tiên của ông Abe tới Đài Loan với tư cách là cựu thủ tướng, vì ông đã đến thăm đất nước này vào năm 2010 sau khi rời nhiệm sở vào năm 2007. Trong chuyến đi đó, ông cũng đã gặp bà Thái Anh Văn. Hôm 10 tháng 11, truyền thông Nhật Bản cho biết một quan chức ngoại giao cấp cao của nước này bày tỏ lo ngại về các hoạt động quân sự ngày càng gia tăng của Trung Quốc và kêu gọi đôi bên kiềm chế trong cuộc gặp giữa ông Takechiro Funakoshi, người đứng đầu Cục các vấn đề châu Á và Đại Dương thuộc Bộ Ngoại giao Nhật Bản và người đồng cấp Trung Quốc Hong Lion. Trong cuộc hội đàm, ông Funakoshi đã nêu ra các vấn đề bao gồm về việc tàu Trung Quốc nhiều lần xâm phạm vùng biển Nhật Bản ở khu vực gần quần đảo Senkaku thuộc biển Hoa Đông do Nhật Bản quản lý, nhưng bị Trung Quốc tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Đáp lại, ông Hong Lion, Vụ trưởng Vụ Biên giới và Đại dương của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, yêu cầu Nhật Bản không thực hiện bất kỳ hành động nào có thể làm phức tạp thêm tình hình.
Đây là cuộc hội đàm đầu tiên giữa hai quan chức cấp cao kể từ khi Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida nhậm chức cách đây khoảng một tháng, trong bối cảnh căng thẳng giữa Tokyo và Bắc Kinh chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Trong cuộc thảo luận, cả ông Funakoshi và ông Hon đều đồng ý sẽ tiếp tục trao đổi trên tinh thần quan hệ song phương, mang tính xây dựng và bền vững. Cả hai bên cũng nhất trí nỗ lực hướng tới việc sớm thiết lập đường dây nóng khẩn cấp giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản và Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc để tránh các trường hợp bất thường và hiểu lầm không đáng có. Trước thềm cuộc bầu cử tổng thống mới của Hàn Quốc năm sau, giới quan sát dự đoán sẽ tạo ra một địa chấn mới cho sóng gió chính trường, khi sẽ định vị lại vai trò mà Hàn Quốc lựa chọn giữa hai chiến tuyến Mỹ-Trung, cũng như cách Hàn Quốc phối hợp với đồng minh Hoa Kỳ về Triều Tiên. Nguồn tin từ Reuters cho biết một quan chức ngoại giao cấp cao của Mỹ sẽ gặp các ứng viên tổng thống mới được lựa chọn ở Hàn Quốc trong tuần này. Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ về các vấn đề Đông Á và Thái Bình Dương Daniel Kritenbrink có kế hoạch đến Seoul vào thứ Tư ngày 10 tháng 11 theo giờ địa phương, với kế hoạch tổ chức các cuộc đàm phán riêng với ứng viên đảng Dân Chủ Cầm quyền Lee Jae-myung và Jong So-yeon của đảng Quyền lực Nhân dân đối lập. Với sự chia rẽ đảng phái về vấn đề quan hệ Mỹ-Trung, cuộc bầu cử sắp tới sẽ xác định cách Hàn Quốc cân bằng giữa Mỹ và Trung Quốc trong 5 năm tới, Trung tâm Stimson có trụ sở tại Washington cho biết trong một báo cáo gần đây. Bởi ở thế trận hiện tại, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã tập trung vào việc tập hợp các liên minh châu Á để chống lại cái mà họ gọi là sự ép buộc và gây hấn tiềm tàng của Trung Quốc. Điều đó thể hiện thách thức đối với Hàn Quốc, vốn không muốn khiêu khích Trung Quốc, đối tác kinh tế lớn nhất của nước này. Hàn Quốc đã phải trả giá đắt về kinh tế khi Trung Quốc trả đũa sư vụ năm 2017. Lúc đó, Seoul đã triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa của Washington trên lãnh thổ của mình. Sự phụ thuộc sâu sắc của Hàn Quốc vào Trung Quốc tiếp tục được nhấn mạnh trong tuần này bởi sự thiếu hụt trầm trọng ure, một chất phụ gia được sử dụng trong các phương tiện chạy dầu để giảm khí thải sau khi Trung Quốc thắt chặt xuất khẩu. Trong khi đối với bên còn lại, Hoa Kỳ là đồng minh lớn nhất và lâu đời nhất của Hàn Quốc và duy trì hiện diện khoảng 28.500 quân tại Hàn Quốc như một phần trong nỗ lực ngăn chặn Triều Tiên kể từ khi chiến tranh Triều Tiên 1950-1953. Tuy vậy, ứng viên đảng Dân Chủ Lee đã lập luận rằng Hàn Quốc không cần thiết phải tự giới hạn mình bằng cách lựa chọn giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ khi họ ngày càng trở nên có sức ảnh hưởng. Tôi ước đất nước của chúng ta sẽ đi theo con đường mà chúng ta không đơn phương bị lung lay, bị bỏ rơi hoặc bị loại trừ bởi một trong hai bên. Và tôi tự tin rằng mình có thể làm được điều đó. Nếu bạn yêu cầu tôi lựa chọn giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, tôi sẽ nói rằng không chỉ có hai lựa chọn để chúng ta lựa, ông Lee nói với các phóng viên vào hôm thứ Tư, ngày 10 tháng 11. Để thể hiện chính sách cân bằng của mình, chiến dịch tranh cử của ông Lee cho biết ông đã lên lịch hội đàm với đại sứ Trung Quốc vào thứ Năm ngày 11 tháng 11, ngay sau cuộc gặp với nhà ngoại giao Mỹ Kritenbrink, trong khi ban vận động của ứng viên John cho biết họ vẫn chưa lên lịch gặp các quan chức Trung Quốc. Một báo cáo chính thức của Bộ Quốc phòng Nga cho biết hôm thứ Tư ngày 10 tháng 11 rằng một chiếc máy bay do thám E-8C của Mỹ đã bay rất sát biên giới Nga với khoảng cách chỉ 35 km trong nhiều giờ liền. Nguyên văn tuyên bố nêu rõ, một chiếc máy bay E-8C của Mỹ cất cánh từ căn cứ không quân Ramstein ở Đức đã bay vòng liên hồi trên khu vực Tây Bắc, Trung tâm và Đông Bắc của Biển Đen trong 5 tiếng 13 phút từ 14 giờ 15 đến 19 giờ 28, ở độ cao từ 7.000 đến 10.000 km. Nó đã đến gần cách biên giới Nga 35 km. Bộ cho biết trong toàn bộ thời gian bay qua Biển Đen, máy bay giám sát của không quân Hoa Kỳ đã được theo dõi bởi các vụ radar tên lửa phòng không thuộc lực lượng hàng không vũ trụ quân đội Nga. Bộ Quốc phòng Nga trước đó ra thông cáo cho Mỹ tìm cách thiết lập một nhóm vũ trang đa quốc gia ở gần biên giới Nga. Bộ chỉ ra rằng các tàu chiến Hoa Kỳ đã đến khu vực Biển Đen để tham gia cuộc tập trận đa quốc gia do Bộ Tư lệnh châu Âu của Hoa Kỳ dẫn đầu. Theo Moscow, tàu khu trục tên lửa dẫn đường USS Porter, tàu chở dầu USNS John Lennon và tàu chỉ huy USS Whitney hiện đang đóng quân trong khu vực. Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh, mục tiêu trong các hoạt động bất ngờ của Mỹ là thiết lập các lực lượng đa quốc gia ở khu vực lân cận biên giới với Nga. Tuyên bố cũng cho rằng những hành động như vậy là một nhân tố gây mất ổn định khu vực, đặc biệt nhằm vào việc sử dụng lãnh thổ của Ukraine cho mục đích quân sự. Bộ Quốc phòng Nga lưu ý rằng lực lượng vũ trang Nga đã tham gia giám sát liên tục để theo dõi tình hình. Trong một thông tin cũng liên quan đến Nga để gửi thêm tín hiệu hỗ trợ cho đồng minh Belarus trong câu chuyện khủng hoảng di cư khi những người di cư từ Trung Đông, Afghanistan và châu Phi thực hiện những nỗ lực mới để xâm nhập vào biên giới Belarus-Ba Lan trong đêm. Nga đã điều 2 máy bay ném bom chiến lược tuần tra không phận Belarus.
Hôm thứ Tư ngày 10 tháng 11, Nga đổ lỗi cho Liên minh châu Âu làn sóng di cư ở biên giới giữa Belarus và Ba Lan, cáo buộc các nước phương Tây cố gắng bóp nghẹt Belarus bằng cách đóng cửa một phần biên giới. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov phát biểu trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Belarus Vladimir Bakay cho rằng ông hy vọng những người châu Âu có trách nhiệm sẽ không cho phép mình bị cuốn vào một vòng xoáy khá nguy hiểm. Ông Bakay cho biết Nga và Belarus đang ủng hộ lẫn nhau, bao gồm cả về phản ứng chung đối với hoạt động không thân thiện chống lại các nước của chúng ta. Điện Kremlin cho biết Tổng thống Vladimir Putin nói với Thủ tướng Đức Angela Merkel trong một cuộc điện đàm rằng EU nên thảo luận trực tiếp về cuộc khủng hoảng với Belarus. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói trong một cuộc họp báo, rõ ràng là một thảm họa nhân đạo đang xuất hiện trong bối cảnh người châu Âu miễn cưỡng thể hiện cam kết với các giá trị châu Âu của họ. Sóng gió càng nổi to hơn khi một bình luận của Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki hôm thứ Ba ngày 9 tháng 11 cho rằng cuộc khủng hoảng có chủ mưu từ Moscow. Ông Peskov mô tả bình luận này là hoàn toàn vô trách nhiệm và không thể chấp nhận được. Tài chính và sự hậu thuẫn của Nga đã giúp Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko sống sót sau các cuộc biểu tình phản đối sự cai trị của ông sau một cuộc bầu cử gây tranh cãi vào năm ngoái. Moscow đã tăng gấp đôi sự ủng hộ đối với Belarus và chỉ trích EU, trong khi phía EU cho rằng Belarus đã dừng làn sóng di cư để trả đũa các lệnh trừng phạt của EU đối với câu chuyện bầu cử và các vấn đề nhân quyền khác. Cũng vào hôm thứ Tư ngày 10 tháng 11, trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo Kanasa Vesda của Bộ Quốc phòng Nga, Đô đốc Sergei Avakian của Tư lệnh Hạm đội Thái Bình Dương cho biết, tuần dương hạm mang tên lửa dẫn đường Vaza của hạm đội sẽ có chuyến thăm quốc đảo Seychelles vào năm 2022. Tư lệnh hạm đội cho biết, một cuộc triển khai đường dài của tàu tuần dương tên lửa vệ binh Vaza của hạm đội Thái Bình Dương tới Cộng hòa Seychelles đã được lên kế hoạch. Sự kiện này sẽ diễn ra như một phần của hợp tác quân sự quốc tế. Đô đốc Sergei nói thêm rằng, ông hy vọng đại dịch coronavirus sẽ không ảnh hưởng đến các kế hoạch này. Vào giữa năm huấn luyện của năm 2022, hạm đội Thái Bình Dương của Nga sẽ tổ chức các cuộc tập trận hoạt động ở các khu vực xa xôi trên Thái Bình Dương. Ông nói so với năm nay, một số nhiệm vụ sẽ được mở rộng. Ngoài ra, một nhóm tàu của hạm đội Thái Bình Dương sẽ tham gia chuyến thám hiểm khám phá Bắc Cực, Đô đốc Sergei cho biết. Hôm 11 tháng 10, ông Josep Borrell, đại diện cấp cao phụ trách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, cảnh báo khối này đang đối mặt với nhiều nguy hiểm và các thành viên cần phải đồng thuận, đưa ra học thuyết làm cơ sở cho các hành động quân sự chung ở nước ngoài, trong đó bao gồm cả việc thành lập một lực lượng xử lý khủng hoảng. Cụ thể, ông Borrell chia sẻ với báo giới về bản dự thảo La bàn chiến lược, nền tảng đầu tiên để EU xây dựng một học thuyết quân sự. Theo ông, nó tương tự như khái niệm chiến lược của Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nhằm đề ra các mục tiêu liên minh, yếu tố rất quan trọng đối với an ninh chung. Trong lời nói đầu của tài liệu chiến lược đã được gửi tới 27 quốc gia, ông Borrell nhấn mạnh, châu Âu đang gặp nguy hiểm, tất cả mối đe dọa mà chúng ta phải đối mặt đang ngày càng gia tăng và năng lực đối phó của từng quốc gia thành viên là không đủ và đang suy giảm. Chúng ta cần triển khai chiến lược quân sự nhanh chóng. Về bản soạn thảo, vị giới chức đã đề xuất ý tưởng thành lập một lực lượng chống khủng hoảng của EU gồm 5.000 người. Dù vậy, ông Borrell vẫn nhấn mạnh, Liên minh NATO do Hoa Kỳ dẫn đầu vẫn chịu trách nhiệm phòng vệ chung cho châu Âu. Theo Reuters, các ngoại trưởng và bộ trưởng quốc phòng Liên minh châu Âu sẽ sớm giải quyết vấn đề này vào đầu tuần sau nhằm thống nhất một văn kiện chính trị vào tháng 3 tới. Theo ông Borrell, mặc dù các quốc gia thành viên châu Âu có binh lính được đào tạo bài bản và có sức mạnh về an ninh mạng, hải quân và không quân tinh nhuệ, nhưng các nhiệm vụ huấn luyện và hỗ trợ tác chiến quân sự khối EU lại có quy mô khiêm tốn. Trong khi đó, nhiều nước vẫn còn yếu về mặt hậu cần, chỉ huy và không thể sánh được với Mỹ về hoạt động tình báo. Vào tháng trước, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã hoan nghênh việc EU chủ trương xây dựng năng lực quân sự độc lập và trở thành một đồng minh hữu ích hơn nữa đối với Mỹ. Việc Anh rút khỏi EU đã tạo cơ hội cho Pháp cùng với Đức đẩy tham vọng về một vai trò lớn hơn trong khối Liên Âu về lĩnh vực quốc phòng. Ông Borrell nhấn mạnh, EU hùng mạnh về kinh tế, là khối thương mại lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, điều đó là chưa đủ. Chúng tôi có trách nhiệm xây dựng chiến lược. Công dân châu Âu cần được bảo vệ. Quyền lực mềm chỉ là điều kiện cần, chưa phải là điều kiện đủ. Bất chấp những tiến bộ trong việc xây dựng quỹ quốc phòng chung để cùng nhau phát triển vũ khí từ cuối năm 2017, EU vẫn chưa triển khai các nhóm chiến đấu quy mô cấp tiểu đoàn của mình để sẵn sàng tác chiến trong một cuộc khủng hoảng.
Trong một thông tin đáng lo ngại về môi trường, dòng sông Jamuna đoạn chảy qua thủ đô New Delhi của Ấn Độ đã bị phủ một lớp bọt trắng dày độc hại và khiến 4 nhà máy nước ở thành phố này phải tạm ngừng cung cấp nước sinh hoạt. Đe dọa sinh hoạt của người dân vốn đã khốn khổ vì màn khói mù dày đặc vây lấy bầu không khí. Đoạn ô nhiễm nhất của sông Jamuna dài 1.370 km là đoạn sông dài 22 km nằm bên trong thủ đô New Delhi, với tỷ lệ bị ô nhiễm là 76%. Các phương tiện truyền thông địa phương Ấn Độ đưa tin rằng nồng độ ammoniac trong nước uống ở sông Jamuna đạt 3 ppm bắt đầu thứ Bảy ngày 6 tháng 11, gấp 6 lần nồng độ ammoniac tối đa cho phép là 0,5 ppm. Do đó, 4 nhà máy nước New Delhi buộc phải ngừng sản xuất do chất lượng nước quá kém. New Delhi đã chỉ trích các bang lân cận như Haryana và Uttar Pradesh vì đã đổ 700.000 tấn nước thải chưa qua xử lý xuống sông mỗi ngày. Nhưng báo chí Ấn Độ lại đổ lỗi do thủ đô Ấn Độ không làm được gì nhiều để chống ô nhiễm. Theo số liệu, 24 trong số 35 nhà máy xử lý nước thải của thành phố không đạt tiêu chuẩn. Về công suất xử lý, mỗi ngày thành phố thải ra khoảng 3,3 triệu tấn nước thải. Tổng công suất của tất cả các nhà máy xử lý nước thải ở New Delhi chỉ có thể xử lý 80% tổng lượng nước thải. Các chuyên gia cho biết sẽ mất ít nhất 3 đến 5 năm để Uttar Pradesh, Haryana và New Delhi nâng cấp tất cả các nhà máy của họ và trang bị các phương tiện như xử lý nước thải. Trước tình trạng ô nhiễm này, nhưng nguồn tin từ Reuters cho biết các ngư dân vẫn được nhìn thấy đánh cá trên con sông đã chuyển sang màu đen và cư dân địa phương thì vẫn đang cầu nguyện gần sông vào một lễ hội tôn giáo của người Hindu. Người dân địa phương cho biết, lần cuối cùng họ nhìn thấy dòng sông Jamuna trong vắt là cách đây 15 năm. Kể từ đó, dòng sông ngày càng trở nên ô nhiễm trong bối cảnh chính quyền địa phương nhiều lần im lặng với những cam kết xử lý ô nhiễm. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.